Và bây giờ là vòng thi cuối cùng. Vòng thi này nghe đồn nhiều điểm lắm. Hai đội đến với trò chơi cuối cùng, tái hiện chương trình Vợ Chồng Son. Hai đội chọn ra một nam, một nữ để đóng vai một cặp vợ chồng. Nhiệm vụ của mỗi cặp là xây dựng một câu chuyện hài hước, ăn khớp nhau về tình yêu và hôn nhân của mình. Thành viên còn lại của mỗi đội sẽ cải trang thành MC Quốc Thuận và MC nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân. Toàn bộ quá trình sẽ được livestream trên fanpage của biệt đội X6 và trực tiếp ở trường quay. Đội nào được lượt bầu chọn cao hơn từ khán giả thì sẽ được 2 điểm. Rồi thôi Thiểu luôn. Bên đội Bazo thì Bazo và chị Tường sẽ là một cặp vợ chồng và Khánh sẽ là anh MC Quốc Thuận. Em phải chặt chém, phải soi mói câu chuyện nha Khánh. Còn đội của bên đây thì cặp vợ chồng sẽ là Miko với lại Sĩ Thanh và sẽ là MC Quốc Thuận. Khùng quá. Hai MC Quốc Thuận luôn em. Bảo với Sĩ Thanh. Gì vậy? Quốc Thuận gì kỳ vậy? Quốc Thuận gì giống Ngô Mai Dương vậy? Rồi cô dâu bỏ mưa vô. Gì cô dâu bỏ mưa là sao? Áo mưa là giống như váy cưới vậy đó. Rồi cô Hồng Vân đi ra đây. Lẹ lên. Bye các bạn. Quốc Thuận phải có cái chiêu té ghế nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bước tới vòng thi cuối cùng, đó là vòng thi Vợ Chồng Son. Lan Trinh và MC Kevin Khánh sẽ vào vai của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân và nghệ sĩ Quốc Thuận. Còn cặp của chúng tôi là một cặp đôi vợ chồng sống hạnh phúc với nhau tới răng long đầu bạc. Vợ chồng son mà chưa biết Thì được. sẽ nói như vậy đó. Son tức là mới cưới. Bây Không giờ- có điểm tuổi Dạ hiểu không? cũng được mới cưới mà. Thưa quý vị, chắc nãy giờ mấy đàn em của tôi nói nhưng quý vị không hiểu gì hết. Tôi xin tóm tắt là chúng tôi đang tham gia chương trình biệt đội X6 và đây là vòng thi cuối cùng. Quý vị đang theo dõi livestream trên fanpage của biệt đội X6. Hãy ủng hộ cho đội nào mà quý vị thích. Hồng Vân, Quốc Thuận. xin chào mừng các bạn đang đến với chương trình Vợ Chồng Son. Và bây giờ xin mời cặp đôi đầu tiên. Trời ơi, nhìn bá cháy nha. Xin chào hai em. Dạ, xin mến chào anh Quốc Thuận và chị Hồng Vân. Chào hai Nhà em. hai em ngồi đi. Dạ. Vợ yêu Cô dâu có chuyên vẻ nghiệp cứng nha. cứng quá ha. Cô dâu người Ấn Độ hay gì á em mà sao mà bịch quá gì? Dạ không, thật ra là vợ em thì có một cái tính cách nó rất là nhu mì. Kể cả cô ấy chưa cần phải nói lên câu gì, người ta cũng sẽ thấy cô ấy rất là dễ thương. Hai bạn giới thiệu về mình trước đi nè. Tôi tên là Tuấn Dũng, hiện đang làm nhân viên văn phòng, 27 tuổi. 27 tuổi. Còn vợ Dạ, chào anh chị. Dạ, em tên là Bình An. Dạ, năm nay em 37 tuổi. dạ. Wow. Khoan, mình quay lại mình review lại xíu được không? Dạ, Anh chồng nói lại cái số tuổi nè. 27 tuổi. 27 tuổi. Dạ. Thật là rất là ấn tượng với chuyện tình yêu của hai bạn luôn. Dạ, Có nói gì đâu mà ấn tượng. Dạ. Có nói gì đâu mà ấn tượng. Tại vì cái số tuổi nói lên là thấy ấn tượng rồi, đến nỗi mà Quốc Thuận còn phải hỏi lại một lần nữa đúng Thì không? đó đúng chính xác, tại vì mình thấy là cặp vợ chồng này có một cái gì đó nó liên kết với nhau, không cần phải là tuổi tác hay cái gì hết. Cảm thấy là nhìn vô là thấy là yêu nhau Dạ, rất là yêu nhau. nhiều. Để hai bạn chia sẻ coi cái lần đầu tiên gặp như thế nào. Vợ yêu nói đi. Tụi em gặp nhau ở trong quán bar á. Đi nhậu hả? Dạ không, tại em đi sinh nhật bạn em. Mà lúc đó anh đẹp trai lắm anh chị. Trời ơi, chồng em đẹp dữ lắm. Hồi Dạ. đó Thì em không biết sao nữa, tự nhiên ảnh qua anh tặng em cái bông hồng. Cái bông hồng. Dạ, tự nhiên anh xin số điện thoại em. Mà lúc đó chị có nghĩ là anh chàng này nhỏ tuổi hơn mình không? Dạ có, em nhìn em cũng thấy là nhỏ tuổi hơn, nhưng mà ảnh qua thì ảnh không có kêu em bằng chị, mà ảnh chỉ kêu em là bạn thôi. Tối đó em về em cũng suy nghĩ hoài xong rồi cái tự nhiên đâu khoảng 3 ngày sau cái ảnh chủ động ảnh nhắn tin em. Lúc đó ấn tượng như thế nào mà anh Dũng đã quyết định nhắn tin cho chị Bình An? cái ánh đèn của cái quán đó Rồi, là- người thật là anh chăn lừa dối. Cái là đèn- tô điểm lên cái sắc đẹp của vợ của mình. Nó khiến mình rạo rực. Trước đó thì anh có bao giờ có tình cảm với người lớn tuổi chưa? Bác Dung. Thì thật ra là Dũng á, khi mà gặp lần đầu tiên gặp Bình An ở trong quán bar đó, thì cái ấn tượng đầu tiên là cô ấy còn rất là trẻ và rất là đẹp. Khi mà hẹn hò chính thức gặp ở ngoài á thì sao? Vẫn đẹp chứ. Vẫn đẹp hả? Sau
bao nhiêu năm vẫn không thể nào quên cái hình ảnh đầu tiên. Rồi tới lúc nào là bạn biết là bạn An lớn tuổi hơn mình mà những 10 tuổi? Khi mà hẹn hò được 1 năm rồi á thì 1 năm mới biết hả? cũng Chẳng lẽ nghĩ 1 là- năm bạn không là có bao 1-2 giờ tuổi thôi. cầm chứng minh nhân dân của bạn gái mình Trời đất ơi, đâu có lý do gì để cầm chứng minh nhân dân. đi check Sao in mà- khách sạn Không, là không, máy bay không máy phải bay đi trên máy mua bay. vé máy bay. Không, thật ra thì chúng tôi là quá nhiều. An đang làm trưởng phòng trong một công ty thì cũng đi công tác liên tục nên là cũng không có cái thời gian nhiều để mà hai đứa Vậy gặp 1 năm nhau. mấy bạn gặp nhau mấy lần? Thì cũng gặp nhưng mà chỉ như là không có đi chơi xa được. Không có thời gian đi chơi xa. Chứ lúc mà bạn nói cái số tuổi thiệt ra như vậy thì thái độ của anh Dũng như thế nào? Thì thật ra khi mà mới nghe cái số tuổi thì mình Chơi giới cũng không? cũng gọi là nó hơi giật mình. Gác tay lên trán để mình ngồi suy nghĩ. Thật ra là bây giờ cái chuyện mà tuổi tác quan trọng hơn hay là vấn đề cảm xúc tình yêu của mình quan trọng hơn. Sau khi ngồi đắn đo suy nghĩ thì mình mới cảm nhận được trái tim mình mách bảo là tuổi tác nó không còn là quan trọng nữa. Tình yêu mình dành cho cô ấy nó hơn cả những gì mình có. Đó là lý do tại sao mình chấp nhận. Lâu vậy? Anh nói như vậy á là anh chỉ nói lúc mà trước khi đám cưới thôi. Bây giờ mới không có giống như vậy nữa. Sao? Không phải em, tức là thực ra tới bây giờ anh vẫn như vậy đối với em mà em nói sao vậy? Dân chị nghĩ đi em lớn hơn ảnh tới 10 tuổi để mà lấy nhau á cũng là khó khăn, mà ảnh thì đẹp trai nữa, rồi em mới nói là tính tới kế hoạch sinh con đi, ảnh cứ nói từ từ, mà em thì lớn tuổi rồi mà từ từ sao được. Ảnh Đâu nói để có. ảnh ổn định kinh tế, bây giờ chừng nào mới ổn định. Không, cái đó phải lẹ, tại trứng nó rụng chứ không gì hết. Mà ảnh cứ từ từ hoài. Chưa hết đâu, dạo gần đây á em thấy ảnh á, cái lúc nào cũng ôm cái khư điện thoại trong tay vậy đó. Công việc mà. Em không bao giờ, em hứa luôn, em không bao giờ mà lục điện thoại hay lục ví gì chồng em hết Tôn á. trọng. Nhưng mà em tức lắm, ví dụ như cái điện thoại cứ để đó, còn khi mà mình cứ ôm trong người có nghĩa là ảnh có cái gì đó ảnh mới là ôm như vậy. Xong em hỏi ảnh, em nói là bây giờ anh để cái điện thoại ra bàn không được sao, để nó giường được sao mà anh cứ ôm. Thì ảnh nói là anh có ôm gì đâu, tại anh chơi điện tử, anh chơi game, em làm gì đó. Nhưng mà em không có thích như vậy. Vợ mình quá tò mò, lúc nào cũng nghĩ là ghen mình làm cái chuyện gì đó mờ ám. Nhưng thật ra có cái gì đâu. Thì nếu anh không có làm gì thì anh cứ để Nếu điện như thoại một đó đi. người đàn ông người ta đàng hoàng, người ta sẽ có một cái hoài bão, một cái chỉ gọi là một bất ngờ. Bây giờ cái chuyện chưa tới đâu mà cứ rồi Anh bất ngờ gì, anh làm anh kinh doanh, anh làm gì trên điện thoại? Chắc ông tặng điện thoại hay sao ông Buôn giấu bán điện thoại online. của Ủa bộ buôn bán gì bậy hay sao không cho biết? Không phải. Có một cái chuyện cái điện thoại thôi à. Cái điện thoại mà hả? không thể nào mà cơm lành canh ngọt được hết. Không Mà phải. em sợ nhất là gì? Vợ chồng mới lấy nhau có 6-7 tháng à, mà nằm ngủ trên giường mà người ta nói là đồng sàng dị mộng đó, coi như là hai người nằm nhưng mà không có cùng chung một cái suy nghĩ. Em đừng có nói mà cái đồng sàng dị mộng. Nói thiệt, cứ leo lên giường một cái là em ngáy muốn banh cái lỗ tai người ta. Chết Đâu có ngủ được đâu, thành ra phải lấy cái điện thoại ra chơi thức cho tới sáng, rồi sáng hôm sau đi làm. Cái đó là cái nỗi khổ đó, tới bây giờ đâu có nói được. Mà bây giờ tức quá mà thì nói luôn. Thật ra vợ mình có một cái tật xấu thiệt, ngáy dữ lắm. Mà ngáy mà không có cho ai ngủ được hết. Mà tới khi bây giờ nghĩ đi, thức 1-2 ngày nó mệt quá, đi về tới nhà chỉ muốn ngã lưng ra ngủ. Thì vừa ngã lưng ra ngủ thì cổ ngáy, thì lại thức tới ngày thứ ba. Tới ngày thứ ba cái xong mà mệt quá, cái đi làm về ngủ. Cái cổ hỏi dựng đầu vậy: anh đi chơi với con nào mà sao cái chuyện mà vợ chồng anh không có được thoải mái với em, bây giờ anh về là anh ngủ, anh về là anh ngủ, anh không đụng chạm gì tới em. Đó, tức bây giờ phải giải trình. Nó Rồi. mình mệt quá mà. Ngủ chi ngáy không thấy ngủ. Bây giờ chị Bình An có muốn nói gì để cho chồng mình sửa đổi cho tốt đẹp hơn không? Ra chồng em lên đây mà chồng em nói vậy thì em cũng không biết nói gì hết á, tại vì lúc em ngủ thì em đâu có biết. Đúng rồi, ta ngủ sao con biết ông ngủ hay thức đâu. Hồi đó trước khi cưới em cũng nói với chồng em rồi là suy nghĩ cho kỹ đi rồi cưới. Em thì em không có cần chồng giàu có gì hết trơn á, mà miễn là sống là phải yêu thương nhau. Với lại là em muốn chồng em á là tại vì chồng em trẻ hơn em mà chồng em đẹp nữa thì chắc là đi làm chắc cũng có nhiều cô be bẩn xung quanh. Thì nếu như mà em chỉ muốn chồng em chứng minh nếu mà chồng em thật sự yêu thương em á thì mọi cái phải nói cho em biết, đừng có cái gì giấu giếm. Với lại là phải sanh con sớm để mà mình còn lo cho con. Chỉ muốn chồng em là quan tâm đến em nhiều hơn thôi. Anh Dũng nghe vợ trải hết lòng mình ra như vậy thì bây giờ anh phải bình tâm lại, anh thấy mình có thể sửa đổi được cái gì? Thực ra là anh cũng muốn nói với vợ một câu cuối cùng mà ngay cả trước mặt tất cả mọi người ở đây, anh cũng không bao giờ có một cái suy nghĩ sai. Anh chỉ muốn có những cái điều gì đó nó thật sự bất ngờ để dành cho em, mang được cái sự hạnh phúc cho em. Và anh có chuẩn bị để con cái mình trong tương lai đẻ ra nó sẽ không thiệt thòi. Và anh sẽ có tất cả những gì dành cho em gọi là tuyệt vời nhất từ đôi bàn tay trắng của anh. Và điều quan trọng nhất anh muốn chốt ở đây, anh yêu vợ suốt cả cuộc đời.
Rồi, tôi hy vọng là hai bạn có thể sẽ giải quyết được những cái chuyện dù lớn dù nhỏ với nhau, ngồi xuống nói chuyện nhiều hơn. Đúng rồi, mau đẻ. Tôi hy vọng mà năm sau anh chị sẽ có thể báo tin vui là có em bé ha. Cảm ơn, cảm ơn. Cảm ơn chương trình. Cảm ơn chương trình. Đi bên đây này dạ. Bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Nhìn mặt căng thẳng nè. Sao vậy, vợ chồng son mà sao Khoan, vậy? ở đây là vợ chồng son chứ không phải là ngồi tòa xuống. án mà tiện giận quá đi Anh dị ngồi hay xuống, anh ngồi xuống. Mọi người nghĩ chuyện của cặp đôi kia là thật sao? Dạ dối hết. Dạ dối hết. Tại sao hai bạn lại nói vậy? Ngồi xuống đây tôi kể cho nghe. Mọi người cười cái gì? sao mặt căng như bộ đồ lòng vậy? Mọi người cười lại sao? Sao mà bạn vô câu chuyện của bạn đi. Đây, để tôi kể cho nghe. Đầu tiên phải giới thiệu đã. Anh lúc nào cũng vậy hết á. Em phải nói với nhà lúc nào. Bây giờ cho chị giới thiệu tên trước đi. Chị giới thiệu về mình. Dạ em chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận. Em là Nguyễn Thị Phương Thanh. Dạ em năm nay 30 tuổi. Em làm nghề kiểm soát không lưu. Dạ. Nghề đó khó không em? Dạ nghề đó khó, rất là áp Nói lực. tiếng Anh tốt. Dạ. Phát âm phải lưu loát, không được vấp đúng không? Đúng rồi. Wow. Cảm ơn cháu, anh coi coi. Cảm ơn em. Rồi bây giờ anh chồng đi, anh chồng tên gì? Mình tên là Xuân Hiếu. Mình làm nhân viên bán hàng, Bán gì bạn? chuyên bán sữa ông chúa. Anh ấy còn. Thuận à, bán sữa ông chúa thôi mà có gì cười vậy? Nhiều người bán sữa ông chúa lắm nè. Nhìn như giáo sư vậy đi. Chuyện bực mình ở chỗ tại sao anh bán đó mà anh không lấy tên của anh Xuân Hiếu mà anh lấy tên là sữa ông chúa mật ong Cát Tường. Em rất là bực mình cái chuyện đó. Tại sao hồi nãy tôi mới bước vô tôi nói câu chuyện của bên kia là không có thật? Mọi người nghĩ là họ gặp nhau, họ yêu nhau từ đầu sao? Không hề đâu. Cặp đôi bên đó với cặp đôi bên đây ngày xưa là 4 người bạn thân với nhau. Bạn biết không? Anh chàng kia á, ảnh làm văn phòng bây giờ là bởi vì sao? Là bởi vì ngày xưa anh làm bác sĩ. Và ảnh chính là người yêu cũ của tôi. Khoan xí. Vợ chồng son mà tôi tưởng vạch mặt không hả? Là sao vậy? Khoan từ từ. Anh ngồi Không phải. Rồi, Anh ngồi xuống. Lộn, từ từ có đẩy. Đừng có đẩy. Cái câu chuyện này là tất dẫn cả đến mọi câu chuyện người- hai người yêu nhau đúng không? Mọi người yên lặng hãy lấy anh nói. Rồi. Và cái cô Cát Tường hồi nãy chính là người yêu cũ của anh này. À, Nickname của cổ là Bình An. Cô đổi tên đó. Sao Cho cái chuyện nên- mà giật chồng người khác là Cho cô đổi nên tên tại đó, biết không? sao mà khi đã đám cưới với nhau, 4 người bạn thân với nhau, tìm hiểu lung tung hết. Rồi cưới nhau và anh vẫn tư tưởng về cô ấy. Thực ra ngày xưa là như thế này. Ngày xưa lỗi là ở tụi tôi nghèo mà, tụi tôi không có học giỏi nữa. Còn bên kia là Học bác giỏi. sĩ, nhưng tôi nghiệp ở phương xa. Xong rồi bây giờ là Ở đâu vậy? xa lắm, đừng hỏi. Ảnh tu nghiệp ở tận Iraq. Iraq là 365 mà. Nghe nói là không lưu hả? Tiếng Anh giỏi á. rồi sao nữa? Ra thì người đó là người yêu cũ của em. Thì tụi em quen nhau được năm thì ảnh phải bỏ đi du học. Ảnh mới dặn bảo ảnh mới dặn Xuân Hiếu là ở nhà chăm sóc cho em. Thế là hai bạn tới với nhau luôn. Lỗi tại bạn thân. Lỗi tại định mệnh. Thế là tại vì hai Tự bạn nhiên chứ tại sao lại đổ thừa cặp đôi kia? Không phải đâu. Bởi vì ngày xưa Bình An á, tự nhiên không biết một ngày đẹp trời, vô tình cái Bình An tự nhiên nói với Bảo rằng Ủa nãy ông tên Hiếu mà. Hiếu. Tại vì tôi thần tượng anh MC Quang Bảo quá, hiểu không? Rồi, tới đâu rồi? Tới Nói. tên á. Thì ngày xưa Bình An có nói với Hiếu á là anh ơi, thôi để em làm một chuyến qua Iraq để thứ nhất là em buôn sữa ông chúa bên đó. Ai qua? Bình An qua. Rồi ai về thăm xong rồi không về luôn. Làm người ở lại có bao giờ vui khi tình nhân không còn đứng chung đôi. Thật ra đó, chị Bình An biết rõ là em và anh Dũng quen nhau, nhưng mà vẫn đem sữa ông chúa ở bển bán. Nói ra rồi tôi bị lọc não, tôi không hiểu là rốt cuộc là ai ở bển. Là ai ở bển là ai ở đây. Tôi thấy là bây giờ cái cặp đôi kia coi như là bên đây là dạch trần, cặp đôi kia là giả dối. Nhưng mà các bạn tới với nhau tình như thế nào? Phải yêu nhau mới kết hôn chứ. Chúng tôi là những người bị phản bội. Bên kia lấy nhau, bên này tức lấy luôn. Chúng tôi muốn chứng tỏ cho họ thấy được rằng là người ở lại Vẫn hạnh phúc. vẫn hạnh phúc. Vậy có hạnh phúc không? Có hạnh phúc mà đâu có ngồi đây.
Thực ra người ta đến với nhau rất là nhiều, có hoàn cảnh, và hoàn cảnh của tôi và chồng tôi là như vậy. Tụi tôi đồng điệu và tụi tôi buồn, tụi tôi đi nhậu. Tụi tôi say xỉn. Sau một đêm giông gió bão mùa. Nhưng mà anh ấy là một người rất trách nhiệm. Và chúng tôi sau đêm đó thì đã phát sáng. Phát sáng gì bà nội? Hai con người. Hai con người cái gì? Bạn em phát sáng mà. Hai con người phát sáng. Tôi hỏi hai nghệ sĩ bây giờ biết tại sao tôi mới ngồi đây chưa? Vấn đề của bạn là Ngày nào tôi cũng phải nghe những câu chuyện như thế này hết. Chịu không nổi. các bạn đã phát sáng được nhau rồi, thì bây giờ tới với hôn nhân thì các bạn thấy mình có những cái vấn đề gì? Thật ra là tụi tôi rất là hạnh phúc với nhau. Cho đến một ngày mà tôi chia sẻ về người yêu cũ, cái clip mà hit 80 triệu view đó. Dạ. Cho nên là cô ấy ghen. Nghĩ sao mà không ghen được. Mọi người nghĩ đi, bán mật ong mà cũng tên người ta. Còn lên YouTube hả? Anh lên YouTube anh nói cái gì vậy trời? Anh nói nhưng mà anh không có gặp. Còn ai như em suốt ngày chụp hình với bác sĩ là như thế nào? Em không quên được cái thói quen đó đúng không? Ủa? Ở với bán sale đồ mà sao lại chụp hình với bác sĩ? Lâu lâu vẫn gặp nhậu. Mà bác sĩ liên quan gì tới cặp vợ chồng này? Nói chung vấn đề của chúng tôi là gì? Mặc dù tôi ở bên cạnh nhau rồi nhưng mà vẫn cứ hay nhớ về người yêu cũ, tương tư người yêu cũ. Nhưng mà thật lòng là bây giờ anh Xuân Hiếu là có còn tương nhớ gì tới chị Bình An không? Không còn nữa. Anh chính là hiện tại và tương lai của em. Đúng rồi, bác sĩ là bác sĩ. Cho nên bác sĩ thì đi chích chọc thì kệ bác sĩ, em không quan tâm. Em quan tâm anh thôi. Em vẫn còn. Cái cơ mặt Về cơ hội này, tôi muốn nói với tất cả toàn thể mọi người, nhất là cái cặp bác sĩ và cái cặp bán mật ong kia, là tôi trong lòng chỉ còn một người chồng duy nhất của tôi, và muốn cho anh ấy tin hoàn toàn ở tình cảm của tôi, là tôi chỉ có một mình anh ấy thôi. Hay quá, nãy giờ tưởng sắp ly dị không á. Em ơi, đến lúc mà gặp em anh mới biết giới hạn của ngôn ngữ là ở đâu. Anh biết rằng là ngoài kia có nhiều người còn hơn anh lắm. Ngoài kia còn nhiều bác sĩ giỏi hơn anh lắm. Nhưng mà em hãy uống sữa ông chú suốt đời em nhé. Công bố đi, công bố số lượng Like là đội bên mình, còn lớp là đội bên kia. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tổng kết là lượt like như Khánh thấy là được 656 lượt like. Và team là 454. Yeah. Nghe đồn là một trái tim bằng 3 lượt like phải không? Đội Kevin Khánh thắng. Yeah! Tự đọc tự điên phố luôn. Mọi người hãy sống thật tâm với đầu mình nhé. tiên là đội Kevin Khánh. Đội chuyên bán sữa ông chúa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xin cảm ơn. Và tiếp theo là đội của Quang Bảo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ôi, đủ thắng rồi. Vậy là ngay tại trường quay thì các khán giả đã bầu chọn Được cho 8 là team chết của liền Quang luôn. Bảo. Vậy chính ra tụi mình huề điểm. Như vậy có nghĩa là sau tất cả các vòng thi, đội chiến thắng của biệt đội 6 ngày hôm nay chính là đội của chúng tôi. Với tỷ số là 11-8. Trước khi lật mặt thì Bác Dâu cũng xin trao huy chương này dành cho Kevin Khánh, bởi vì là người chiến thắng trong chương trình biệt đội 6 ngày hôm nay. Và chúc mừng bạn, bạn có thể quay lại với chương trình biệt đội X6 bất kỳ khi nào. Và bây giờ bạn hãy sẽ bình chọn ra một người làm đội trưởng trong tuần tiếp theo. Em thích cái câu chuyện mà hai vợ chồng tào lao hồi nãy thì nghĩ là tôi chọn chị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bình luận chút xíu để tìm ra điệp viên của biệt đội 6 ngày hôm nay. Rồi, bình luận đi chị. Tôi có nghi ngờ bạn Khánh. Tại vì tôi nghĩ là điệp viên trong đội của tôi, nhưng mà sau đó tôi nghĩ không phải, tại vì thật ra cái phóng phi tiêu chả có cái gì điệp viên trọng hết. Đúng. Tôi nghĩ Bezzo thì tại vì Bezzo thì, nhưng mà sau đó tôi cũng nghĩ lại, tại Bezzo nhiều khi là nó giỏi thiệt, mấy cái vụ đoán hình đoán chữ là nó giỏi quá trời giỏi. Tại vì tại sao mà đưa ra chưa ai hiểu cái gì hết, mà Bezzo nó đã có đáp án rồi mà nó viết rất là nhanh. Nhưng mà tôi vẫn có một cái gì đó thấy là giống như khựng à. Chưa có đúng lắm đúng không? Nó không có mạnh đợt này, cái tia điện của điệp viên nó Cái sự phát sáng Rồi thôi bỏ qua để cho bà Sô nói tiếp nè.
Rồi sau quá trình chơi ngày hôm nay thì chơi rất là nhiều trò chơi. Và đặc biệt là ngày hôm nay khi thấy một Kevin Khánh nhẹ nhàng, thì mị và không có sức sống, thì hiện tại thì tôi vẫn đang nghiêng cái sự nghi ngờ lớn của tôi về Khánh. Nhưng mà vẫn không thể nào bỏ qua chị Cát Tường của mình. Thứ nhất là chị biết về em là một người chơi rất là giỏi trò chơi bắt hình đoán chữ, cho nên ngay từ đầu chị có thể đứng ra một bên để cho Basil nó thể hiện, để chị không phải lòi ra. Đó là một trong những điểm có thể. Nhưng mà Khánh cũng có những lúc là tham gia, bởi vì khi mà Basil trả lời không được thì Khánh phải nhảy vô, thì vẫn có thể là Khánh. Thì Basil đang nghi ngờ là một trong hai người. Em thì em cũng nghĩ là đội bên đây, tại vì Rồi bên đây là đội bên em hả? dạ đúng rồi. Chị Cát Tường thì hồi sáng á, lúc mà em đi vào á, thì tất cả mọi 4 người thì ai cũng muốn biết là mặt em như thế nào. Nhưng mà riêng chị Cát Tường thì chị không khe cho lắm. Chị rất là bình thường, giống như là chị biết rồi vậy đó. Chị cũng bình thường lắm. Cũng hơi nói gì nói, rồi xong cái mọi người hỏi thì chị cũng ngồi cứ nghe vậy thôi. Chị Cát Tường, chúng ta sẽ bắt chị Cát Tường phải đứng trước. Đứng trước tất cả mọi người và công nhận điều đó. Yes. Ok, chốt. Bắt chị em phải trả giá. Yes. Ui, mình lên là sao vậy? Sao Đúng. xỉu vậy? Người sống về đêm, người sống về đêm ca sĩ mà. Rồi ok, Quang Bảo. Tôi cũng nghiêng về bên kia, là bởi vì ngày hôm nay bên kia được sự trợ giúp quá nhiều. Trợ giúp gì? Rất là nhiều thứ nếu bạn Chẳng hạn bạn liệt kê ra. Ngay cả livestream. Đúng, nghe livestream một cái like, một cái love, bạn cũng bấm like, bạn không bao giờ bấm love cả. Ê, cái chuyện mà like hay love là do Lan Trinh nói. Không phải, ghi trước rồi, ghi trước tôi nói Ghi trước theo rồi, đó. hiểu không? Tại khi mà có livestream người ta nhìn lên bấm like đầu, Đúng. lúc like thẳng ngoài. Thậm chí là tôi thấy có những cái điểm mà tôi phải nghi ngờ phía bên kia, nhưng mà đâu biết được. Bởi lỡ Sĩ Thanh lại một lần nữa, Sĩ Thanh lại một ngày nữa. Gì đó tôi làm khách mời 2 lần liên tục. Giống như Sĩ Thanh lần trước cũng vậy, cũng im mà cứ thua thôi. Lặng mà. Nên là tôi cũng nghi ngờ. Sĩ Thanh. Tôi nghi là Cát Tường. Nói Sĩ Thanh xong nghi. Rồi Sĩ Thanh. Vậy là Em nghĩ không phải là riêng nằm rồi em. Ok. Ok. Tại sao? Khoanh dùng một là chỉ Cát Tường, hai là Kevin Khánh. Tại sao? Kevin Khánh xuất hiện trở lại rất mập rất trắng. không đi quay gì tới cân nặng. Phải vô chương trình. Trầm lặng. Hôm nay là quăng miết ở ngoài lề đúng không? Với lại Kevin là em tham gia trong bên chương trình mà Kevin là rất là hoạt náo. Chứ là trong tâm tư nó uống một cái gì đấy, hay là một dấu nhiếp một cái gì đó. Cho nên là em nghĩ Cát Tường. Tốt lắm. Chúng ta quyết định đưa Cát Tường vô giành móng ngựa, đưa ra ánh sáng. Tôi thiên nhiều hơn về Basil, bởi vì hôm nay Basil thông minh hơn tôi không thích chuyện đó. Chỉ có thể là điệp viên nên mới có thể thông minh hơn tôi thôi. Ê, thí dụ mà chút nữa mà tôi không phải là điệp viên thì bạn có công nhận là bạn thua tôi không? Không, là bạn hên. Các bạn có quên một chi tiết rất là quan trọng, chị Tường là nhân tố trí tuệ ứng ra để thi đấu với đội này. Chơi trí tuệ hả? Vậy thôi, giờ chị chơi vận động. Chơi trí tuệ mà đủ nó tính toán là chị cũng ngu luôn. Rồi vậy thôi chị vận động. Nhưng mà chị ví dụ văn thơ thì được. Tôi là tôi thấy Tùng Xì trước nha, tự nhiên ông nội nãy nhảy ra nó giật của tôi nha. Đẩy đi. Mà đấu mấy cái câu rất là hay nha. Những cái mà YouTube là cái đó là hơi bị khó luôn Nhưng tôi có á. một cái chi tiết thế này đắt giá. Tôi thấy bình thường nếu mà là khách mời mới vô chương trình thì cũng hơi bỡ ngỡ về cái vụ điệp viên này. Thường á thì điệp viên vô thì ban tổ chức chắc chắn cũng sẽ giải thích về điệp viên, nhưng mà lằng nhằng lùng nhùng lắm, làm nhiều người ta cũng không hiểu đâu. Tuy nhiên khi bạn bước vô phòng này, Vô chứ gì bắt tôi đưa ra phòng bóng ngựa. đó, bạn có một cái tâm thế rất là rất là sẵn sàng, rất là thấu hiểu về cái dòng này, nên tôi nghĩ Basil. Ồ, cái gì? Rồi vậy đi. Nói chứ không có gì ai luôn á. Út à, 1 triệu đồng sẽ về tay ai? Nếu mà Basil làm điệp viên thì rõ ràng là Basil không giỏi hơn tôi đúng không? Ok. Ok. tôi sẽ đi leo theo tiếng lòng. Đi theo tiếng lòng. Có một sự phát sáng nào chưa? Cát Tường. Kevin. Ví dụ tôi ghi Basil. Kelvin. Khánh. Gì má?
Dễ cái tường chứ vậy? Ê, bị bắt 4 bị Đánh bắt tung quả mù. bị 4 bị bắt là mãi mãi không bao giờ về đây được luôn á. Cát Tường. Cát Tường. Trời ơi, không ai quay xô à. Không ai quay bảo. Làm sao có chuyện mới xô được. Tôi thấy mặt Kevin nó lại xìu lại rồi. Hình như bị chụp mũ nhiều quá phải không? Nó sung lên được vài giây nữa là xìu. Bây giờ thiết nghĩ mình có nên mở thì ra không chứ. Giành móng ngựa. Giành móng ngựa. Kính thưa các bạn, chúng ta hãy sáng suốt trong quyết định này. Dạ. Điệp viên của chúng ta ngày hôm nay chính là Điệp viên. Điệp viên. Điệp. Đỏ tóc. Ở tóc rồi. Chết rồi, cái nền này quen chắc chị Cát Tường quá à. Cát Tường. Oh yeah. Em nói quá làm được chị là không bữa. Đừng cho anh Sam phải chịu tội. Nhưng mà chị nghĩ là chị đã chuẩn bị chia tiền với Bảo rồi, tự nhiên chuyện này nó còn ghi tên chị vô. Mình tưởng nó diễn ngược chứ ai ngờ nó đưa ra một bóng ngựa là nó đưa thiệt. Nhẹ Xuất sắc. luôn. Tại sao em ghi tên chị? Tại sao em ghi tên Tại vì em quyết tâm đưa chị ra anh Sam. Bắt chị phải chịu tội. làm cái gì? Thằng Nguyễn. Nói chung là Đâu hỏi chị đây, trả lời câu hỏi đi. không, lúc mà mới vô là tiện tự nhiên cái Mấy chị Tường lạ lắm. Hôm nay chị em bịt cái mặt tiền bà tới bà giặt cho Là bà cái coi chuyện tâm à. lý lúc đầu chỉ đang thua nha, xong rồi bắt đầu thắng cái là chị bật lên liền luôn. Nhanh lắm. Chị chơi cái trò trả lời câu hỏi này chị trả lời mất. Tự nhiên là cùng nói gì nữa đưa chị ra ánh sáng này. Tổ chức cung cấp rất là nhiều, cung cấp từ tối hôm qua. Cái YouTube mấy không, cái YouTube là cái kỳ á, không ai biết được đâu. Bác vô. 20 năm Sài Gòn chưa có internet. Em xin cảm ơn mọi người hôm nay đã cho tiền cơm. Bác ra thôi. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bảo lại tháng nữa rồi. Bảo tháng 3 lần liên tiếp rồi. Vòng hoa này em dành cho một người vừa mới lên trước, tặng vòng hoa nguyệt quế này cho Bảo. Không mời em đâu. Không biết là tên gì nhưng mà có một chữ hờ. Ghê quá. Ê, mắc ói quá luôn á. Có một cái chữ liêu ở trong đấy. Gửi từ trong ra ngoài.